Kính thưa đại chúng, thưa Sangha, with my memory with Jack, I usually call him Uncle Jack because of first because of his age. He came here when he was like 77, 76. Our monastery established on April 2012. In September 2012, that's when he came to a monastery. When he first came to monastery, and it was lucky for him, he had a chance to met the Grand Master. I was running an errand that day, and as I walked into this door, I saw him standing there with the Grand Master. And the Grand Master introduced him to me. And I said, wow, this man is tall and handsome for his age, especially after the Grand Master to his age. And he said he wants to come here to volunteer to help the monastery. That's his first line. And later on, he told me that he wants to thank you to Lan Yi, who introduced him to the monastery, because without her, he would not find this monastery. And through weeks of working with him, ever since that day, he showed up every day. Except Saturday, he had stayed home to do some of the work, but on Sunday he would come here and practice meditation. And I have never seen anyone who is so devoted and so committed to the monastery, to the Sangha like him. So one day he showed up. He always showed up exactly on the spot, 9 o'clock, because 9 o'clock we did a working meditation. He's always on time. Every day the same day. He will walk in to the office first, to greet to me and to monastic before we begin to do our working meditation, because he knows that's the period of our monastic working. And so one day I asked you, you're very unique and unusual. So what made you come here every day and work with us like this? He usually worked from 9 to 2:30. He would stay for a mindful lunch with us. But ever since his wife had stroke after 2 years working, his wife had stroke, and he would have to go home early to prepare lunch for her. And he mentioned a few things that I think that we can learn from this lesson. So I asked him, so what made you so devoted and committed to a monastery and always show up on time and joyfully and working with us, even in summer like this? And he said, I'm not helping the Sangha, I'm helping myself. Don't think I'm helping the Sangha, but I'm helping myself. And I said, how's that? You see, my ego, I always put right here. So now that I'm something come to the Sangha, I put my ego around my ankle. You bring it down here. That's me. You walk and work all the time. If you had talked to Jack, you would know that all his life, he's a multi-talented person. He worked with Five Stone as a manager, as a supervisor for 30 years. He owned antique shop. He owned a restaurant, and many other work that he had done before he come to Five Stone when he was young. He started working at the age of 16, Annie. And he started with a carpenter first, and he built them, and get the education. And so that was the first thing he was expecting. No thanks me. I've just come here to help myself. I want the rest of the day I have to come back with the spiritual. And the best way to come back to spirituality is to lower your ego, to be humble and to be modest like her.
The second lesson I have learned from him is that he left his wife dearly, Phap. He had lived with Phap for 62 years. Long life together. And I asked him, what is your secret to keep a happy marriage? He said, never argue. I said, well, that's hard. Well, marriage not to argue. And say, well, what there's, that you help you to conflict without arguing with your wife? He said, I believe that if I argue with her, I'm a selfish person. And I like to see myself as a gentleman, non-selfish. So I concentrate on non-selfishness. He said, if any spouse are arguing each other, that's when they're selfish. So that's his secret. Live unselfish life, so that you don't have to argue with your spouse and the people around you. The third thing he shared with me that he said he's a very disciplined person, a most disciplined. But when he comes to the monastery, he said, you're a master of discipline than myself. Because everything I organize is so early. And he found that's impressive. And he finds us very joyful to find a young one who always eager to work in early. And he found the monastics, here, and the friends here are so lovely. Even a small sangha, but they always try their best to come and practice and to help when there's need to. And the fourth thing he shares, because the Grand Master says something to him. He asked the Grand Master that day when he came, he showed up at the monastery, how do you define God? That's what he says to the Grand Master. And the Grand Master, God is everywhere. God is in your heart. God is in your eyes. And God is in lotus, or dog. God is you. You are God. You look at the white cloud, green leaves, you find God. So don't limit yourself at the word God. It's always greater. But expand the word God, that God is everywhere, in the eyes of love, in the heart of compassion, in the loving kindness action. That's God. If you see anyone who act, who think, who say in a lovely way, that's God. And that changed his life from there on. And of course I can go on and on, but I'm gonna stop here because I want every one of us to share his memory. Và trước khi chuyển qua quý Phật tử nói thì xin chia sẻ một đoạn ngắn tiếng Việt thôi. So I'd like to translate a few words in Vietnamese. Ngày đầu tiên mà Nhuan học Pháp xuất hiện là lúc đó khoảng tháng 9 2012, sau khoảng 6 tháng của tôi bị thành lập. Và lúc đó chúng tôi mới bước về vào vô trong cái chính điện này thì thấy Nhuan học Pháp đang đứng nói chuyện với sư ông. Lúc đó đang chạy công việc và sư ông đã giới thiệu Nhuan học Pháp cho thầy biết. Và những cái lời đầu tiên mình nhìn Nhuan học Pháp là mình rất là mến, bởi vì ông rất là cao và đẹp và luôn
nhất là sau khi xong nói là vị này là 77 tuổi, 26 tuổi, và mình thấy là cái tướng này rất là đẹp, một người đúng là dùng Phật pháp cao ráo như vậy. Và trong cái thời gian ông đến đây quý vị biết là lúc nào ông có đến đúng giờ 9 giờ để mà chấp tác, bởi vì ông biết là thời khóa của tu viện là đại chúng là có giờ chấp tác lúc 9 giờ, cho nên lúc ngày nào như ngày nào ông có mặt lúc 9 giờ sáng. Và thứ bảy thì ở nhà để đọc kinh sách, rồi chủ nhật thì về lại đây tu tập với quý Phật tử, không có ngày nào ông vắng mặt, trừ khi có công việc ở nhà thôi, mà cái đó rất hiếm hoi vô cùng là ông vắng mặt. Và cứ như vậy từ ngày đó là ông có mặt với tu viện trong giờ chấp tác đều như vậy, không có ngày nào nghỉ cả. Và trước 2 năm đầu thì ông chấp tác từ 9 giờ sáng cho đến 2 giờ rưỡi mới về. Sau 2 năm sau thì vợ bị stroke, cho nên ông phải cần về nhà để mà săn sóc và nấu ăn cho vợ. Và thì có một ngày ông đến, mà thường ông đến ông vào văn phòng trước, chào thầy trước, chào các quý sư cô đây, rồi bắt đầu thầy trò cùng nhau chấp tác làm việc. Thì có một hôm thì mời ông tâm sự và hỏi ông là thứ nhất là cảm ơn ông rất là nhiệt tâm đối với tu viện của ông Nam Hải. Thì ông nói như thế nào? Ông nói như thế này quý vị. Ông nói đừng để cảm ơn tôi, đừng cảm ơn con, mà cảm ơn tu viện đã cho ông cơ hội để được đến đây chấp tác. Và đặc biệt là cảm ơn cô Lan Vi là cô Bảo Nhật Từ đã giới thiệu cho ông đến tu viện, nếu mà không có cô. Bởi vì ông thứ nhất là ông muốn học cái bài học mà ông cho là bây giờ cuộc đời ông không còn bao nhiêu nữa, 70 mấy tuổi là có thể đi bất cứ lúc nào, và ông muốn hướng về tâm linh. Và khi ông tới tu viện là một cơ hội cho ông bỏ cái bản ngã của ông ở dưới, ngay cái đầu, ngay cái mắt cá. Bởi vì bản ngã ông nói là lâu này nó khi nào nằm trên đây không à, nó không đi nằm dưới đây. Mà muốn về đời sống tâm linh đó thì phải bỏ dẹp cái bản ngã thì mới càng gần với tâm linh được. Và đến tu viện làm công quả là sẽ cho ông cơ hội đó. Bởi vì quý vị biết là dùng hộ pháp, tử dùng hộ pháp 16 tuổi đã bắt đầu làm việc rồi, với ba rồi làm thợ mộc, và từ đó học thì nó ra trường rồi 30 năm làm việc với Firestone, mà là manager, là supervisor. Trên cái vị trí ông lúc nào cũng là điều khiển người ta làm, chứ không ai điều khiển ông cả. Mà trước khi làm với Firestone thì ông là chủ nhà hàng này, có tiệm nhà hàng, ông là chủ tiệm bán những thứ antique nè, đồ cổ nè, rồi những cái việc khác ông đã làm. Thì cuộc đời của ông chỉ ra lệnh và hướng dẫn người ta làm thôi. Nhưng mà ông đến đây là ông biết là ông phải nghe lời hướng dẫn của một vị thầy, một vị sư. Ông không tự quyết định nữa, mà đúng như vậy. Ông không bao giờ tự động tự tác làm cái gì. Ngày nào đến cũng vào trong phòng thưa thầy, rồi công việc gì giao thì làm như vậy. Và đặc biệt khi ông làm sai đó thì ông lại sám hối. Và ông nghĩ tới tu viện thứ nhất á, là giúp cho ông bỏ cái bản ngã. Đó là bài học mình có thể học. Ông nói là càng bỏ cái bản ngã của mình á, thì chúng ta mới gần với Phật pháp, gần với đời sống tâm linh. Đó là điều thứ nhất mình có thể học hỏi. Cái thứ hai, dùng hộ pháp chia sẻ là, thì mình hỏi là cái bí quyết gì mà ông đã sống với người vợ ông là 62 năm. Bây ông là trước ông ra đây là 62 năm, thì lúc đó chỉ là không mấy năm. Thì ông nói là không ích kỷ. Một người mà có ích kỷ là người đó hay cãi vã. Vợ chồng muốn sống lâu năm mà hạnh phúc là không cãi vã, sống không ích kỷ thì mới hạnh phúc. Và đúng như vậy, hai vợ chồng không bao giờ
kính yêu nhau. Và điều thứ ba là ông đến với tu viện một cách mà quý kính, là ông cho ông là một người rất là kỷ luật, ngăn nắp đâu đó đàng hoàng. Nhưng mà khi ông gặp được chúng tôi, mình thì ông phục hơn, và ông thấy là mình còn ngăn nắp và kỷ luật hơn ông nữa. Chính là điều đó ông làm ông phục và kính mến. Và sau đó ông đã phát tâm quy y và thành một đệ tử. Và điều thứ tư là được gặp sư ông và đặt câu hỏi với sư ông là: bạch sư ông, thế nào là thượng đế? Chữ thượng đế là như thế nào? Xin sư ông định nghĩa cho con. Và sư ông dạy là thượng đế có nơi tất cả mọi nơi. Thượng đế có thể trong cặp mắt của ông, thượng đế có thể trong trái tim của ông, thượng đế có thể nằm ở ngay cùng chú chó Lotus, thượng đế có thể kiếm ở trên bầu trời xanh cây. Cho nên đừng có giới hạn chữ thượng đế là chỉ ví cho những đấng thiên mà creator, tức là tấn tạo tất cả mọi gì trong vũ trụ này. Mà thượng đế là những ai có cái hành động, có những suy nghĩ, có lời nói hay ý đẹp và luôn có hướng về phụng sự cho lời tha, thì đó là thượng đế. Cho nên đừng bao giờ giới hạn cái chữ thượng đế. Thì khi nói cái đó, ông là càng phục và càng thấy gần gũi với đạo Phật hơn là những đạo nào. Thì xưa nay ông cũng chưa có định hướng cái đạo nào cho mình cả. Nhưng mà ông lớn lên trong nhà Thiên Chúa giáo, cho nên cũng có một cái suy tư như vậy. Nhưng mà khi gặp được sư ông, gặp được chúng tôi tu tập và đến đây là đã là thay đổi cho cuộc đời của ông. Thì dĩ nhiên bây giờ để nói hoài cũng sẽ không bao giờ hết được đối với nhiều Hộ Pháp, bởi vì đối với nhiều Hộ Pháp là một cái kỷ niệm không bao giờ có thể ba mười được đối với thành người già, bởi vì cái hình ảnh ông quá đẹp và quá dễ thương. Lúc nào cũng hướng về hành lời Phật dạy, lúc nào có một lòng bảo hộ và nâng đỡ tu viện cùng sự tam bảo. Đó là cái hành ông. Và thưa quý vị, đúng nhờ cái công đức đó, ông ra đi một cách rất là nhẹ nhàng. Ông sáng, ông mở mắt và ông nhìn mọi người và ông ra đi như vậy thôi. Thì xin chia sẻ với đại chúng như vậy. Và những người cái này mình phải nói, bởi vì không nói thì thấy uổng quá. Là ông có 4 cái nguyện mà ông trước khi ông ra đi ông muốn thực hiện được. Thứ nhất là ông muốn chết tại nhà, điều đó ông thực hiện được. Bác sĩ không cho về bởi vì ông đi không được, nhưng mà ông 1-2 năm về thì mình làm giấy tờ là ông được về. Thứ hai, được chết trên cái ghế mà ông hay nằm nghỉ mấy năm qua là ông nằm nhiều không được, cho nên ông ngồi lên thẳng. Và trong cái thế đó, người vợ ông nói là ông không có một cái đau nhức gì cả. Sáng đó lúc 7:20, lúc giờ ông hay ăn uống và đọc báo, và ông ra đi nhìn vợ rồi mọi người và đi ra nhẹ nhàng như vậy, nằm trên cái ghế đó. Cái thứ ba là ông được có 49 ngày lễ cầu siêu, cho nên quý Phật tử hoan hỷ trong 6 tuần đến có mặt ở đây để cầu siêu dùm cho Hồ Điện cùng với đại chúng, để mà giúp cho nhiều Hộ Pháp những ước mong của ông. Và điều thứ tư là ông muốn rải cái cốt của mình ở tu viện, và bây giờ đợi cốt của mình rải, cái đó cũng sẽ thực hiện. 4 điều được thực hiện. Thì lúc chúng ta mất, không phải ai cũng được toại nguyện những ý mình mong muốn, nhưng nhiều Hộ Pháp được điều đó. Đó là cái sự thực tập
và cái công đức của ông có, và ông biết là trước khi ông chết, ông đã biết này đó. Từ 3 cho đến 2 tuổi ông nói như vậy, và ông cố gắng đợi một người bạn mà họ cho coi là con nuôi Francisco để mà ông gửi gắm cô vợ cho người bạn này để săn sóc. Nhưng như ngoài ông ra thì có tu viện Nhuan Nam Hải nữa, và tất cả các bạn đây. Đó điều mình muốn nêu ra. Before I conclude, I want to share 4 things of Jack's wishes before he passed away. Now, I think most of us, when we pass away, it's hard to accomplish all the wishes that we want to attain before we transit. But with Jack, these wishes had come true for him. First, he wanted to die at home, and he did. The doctor don't want him to discharge him from the hospital or rehab, but he wanted to, so he did the paperwork, and he came home. Second wish he wanted is that he wanted to die in his reclining chair. He had slept in that reclining chair for the past 2 years because he couldn't sleep on the bed, and he wanted to die, and he did. According to his wife, according to his Phap, told me that in that early morning, 7:20, May 28th, he woke up and he's looking around and he smiled. He was no pain at that time at all. And he's looking at his wife and smile, and he shuts his eye, and he transitions and passes away just like that. And he could go earlier than that because he told me that I asked him, Uncle Jack, when do you want to leave this world? I think about 3 days to 2 weeks. And I think that he was waiting for Francisco to come home. And so, because Francisco is like a friend to him for many years, and his wife, and almost like adopted son to Phap. So he wanted Francisco to take care of Phap. And of course, she had us too. And so we were waiting for him, and when Francisco arrived on 27 night, the next day, that's when he passed away. On the day that he usually doing her routine, read newspaper, have breakfast, like 7:20. His third wishes is to do 49-day ceremony. So I hope that if you complete the next 6 weeks, please come here and join with us on that and do this 6 weeks for him next, when we have 6 more weeks. And his last wish is to spread his ashes around the monastery. Yes. So when we receive the ashes, I will let you know, and we'll do the ceremony for him. So he had accomplished all 4 wishes. So I'm sure he's in Pure Land, Happy Land, looking at us and saying, "Silly Master Trent, why are you sharing all this?" He never wanted me to talk anything about him. Every time I talk about him, he's like shake his head. Why are you saying this? Don't compliment me. Don't say anything about me. Sorry, Uncle Jack, I just have to do it. So that I don't want to hold any tears. Con muốn chia sẻ về Phật tử chùa Phap. Nếu mà nói ra mà nếu mà nói ra thì đối mà kỷ niệm về thanh nhớ rất là nhiều lắm. Ông rất là người rất là
Nhưng mà kỷ niệm rất là nhiều, nhất là kỷ niệm về mà ông đi làm cái hàng của ông. Mỗi lần tới là tới phải thưa sư phụ trước, rồi khi mà ông bắt đầu có tay làm, ông làm là với sự hướng dẫn của sư phụ. Rồi ông làm xong việc á, ông còn phải hay ông làm xong việc là cái gì đó ông phải vô trình với sư phụ làm để có thể có cái việc kể để làm. Ông dùng hộ pháp rất là dễ thương, rất là người ta rất là tốt. Thánh giờ chị cầu ơn trên Tam Bảo gia hộ cho ông được đi cực lạc, rồi muốn gặp tương lai sớm. Soon, I see you soon. Nam nói về việc ông Phật tử Nhuan hộ pháp nói hoài cũng thì không hết, mỗi người cũng có biết như vậy. Ông từ đây ông rất là dễ thương. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Thưa cô. Không, Thưa cô. mình chuyển qua chuyển lại vậy đó, bây giờ đấy không nói đi. Mỗi người mình đớp qua đớp lại, bên này xong bên kia, so we alternate both sides. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Kính bạch sư phụ, kính thưa đại chúng. Cao hết, chỉ đừng để hết nắp luôn. Dạ, con nhắc đến Nguyễn Trinh chia sẻ về những hộ pháp. Dạ, từ cũng ở tu viện cho nên cũng gần gũi với những hộ pháp. Mỗi khi những hộ pháp mà đến tu viện để mà hợp tác thì các từ thấy một người mà trung thành với sư phụ, những việc gì mà sư phụ đưa cho những hộ pháp thì dù cho khó hay dễ, những hộ pháp cũng vẫn vui vẻ mà làm theo. Và cái sau cùng nhất là khi mà dắt từ có đến mấy hôm ở tại nhà của những hộ pháp thì sáng thức dậy những hộ pháp cũng mệt, cũng đau, nhưng mà cũng vẫn nhớ là những hộ pháp hỏi con có bữa nay có tụng kinh không. Con mới nói với những hộ pháp không, tại những hộ pháp mới ra tay để làm dấu để đánh. Dạ, thì con Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Dạ. Quý vị khi kéo nắp mút mình kéo hết trên đây đó, hết nắp mút. Nam mô. Dạ, bên này nói thì bên này tắt. Yeah. Please turn on while after you share. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Hôm nay chúng con đủ nhân duyên để được đến để mà dự lễ thất tuần cho ông Jack. Thì việc đầu tiên đó là chúng con đã được sư phụ giảng rất là nhiều, nói nhiều về ông. Thì thật sự ra thì chúng con chỉ mới sinh hoạt được ở chùa có 2 năm thôi. Thì theo sư phụ nói ông đã ở chùa được tới sinh hoạt tới hơn 6 năm. Thì
chúng con không có đủ cơ duyên nhiều để mà biết về ông, nhưng chúng con có một tí xin chia sẻ là trong những lần đến đây á, thì việc đầu tiên á, là con nhận thấy ở ông á, là ông có một nụ cười rất là vui, và mỗi một lần gặp ông con đều thấy có cái nụ cười rất là vui và làm cho mọi người có được cái tăng thêm cái năng lực, cũng giống như là cảm thấy mình cuộc sống này rất là đáng sống. Dù là ông ở trong cái tuổi già, hay là như sư phụ cũng đã nói là ông có một bà vợ bị bệnh, nhưng mỗi lần gặp ông đều thấy ông có một nụ cười rất là vui. Thì con nghĩ đó là một cái điểm mà rất là ấn tượng khi mà chúng con nghĩ đến ông. Điểm thứ hai á, thì con nghĩ là mỗi lần đến đây á, thì gặp ông, dù là chúng con không có đến thường xuyên, nhưng lần nào đến đây cũng đều thấy ông có mặt ở đây. Và nếu mà nhìn quanh tất cả trong chùa thì đều thấy bàn tay của ông có khắp ở mọi nơi. Thì ông là một cái người rất là giỏi, như là sư phụ đã nói là ông có thể làm bất cứ việc gì. Thì chúng con nhìn thấy bất cứ chỗ nào cũng đều có cái bàn tay của ông hết. Và đồng thời như sư phụ đã nói là ước nguyện thứ tư của ông đó là ông được rải cho ở trong thư viện này, trong tu viện này, có nghĩa là ông sẽ muôn đời gắn bó với thư viện và với tu viện, cũng giống như các quý sư ở đây. Và đó đối với chúng con đó là điều phước của ông. Ông đã làm tốt và ông đã gặt được những cái gì tốt nhất. Đó là chúng con xin chia sẻ hai điều về ông. Ladies and gentlemen, we just lucky to be here today to pray for Jack, and we just know this temple for about 2 years, but Jack already here worked with everybody about 6 years. But in the last 2 years when we met him, the two things that we remember about him, the first thing is he has a very big smile, and every time I saw him, he has a big smile, and that highlight, everybody who lucky to see him or talk with him. And the second thing is he's a handyman, and he work on everything on the temple. You can see everywhere, always have his hand, have his work. And the last wish that the master just say, his ashes to be spread in here. So it means that he will be here forever with the temple. And everywhere in the temple, you can see his work from the Broadway to the outside the temple and everywhere. So he will be the member, or he will be with the temple forever. We wish that Jack, may you rest in peace. Thank you. That's all I have. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Kính bạch sư phụ, quý sư cùng các quý vị đạo hữu. Thưa hôm nay Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Kính bạch sư phụ, quý sư cùng các đạo hữu ngày hôm nay. Chúng con có đủ nhân duyên, phước duyên được về chùa Quán Âm Nam Hải ngày hôm nay, và cũng là có duyên để được dự cái lễ trong 1 trong 7 thất tuần của ông Jack nhuận hộ pháp. Mặc dù chúng con không có nhiều
thời gian cũng như là có cái sự gặp gỡ được ông. Chúng con được gặp ông chừng một vài lần, nhưng mà qua sư phụ cũng như tất cả mọi người nói là cái công đức của ông đã đến chùa giúp chùa, và sự tu tập của ông thì ngày hôm nay ông đã đạt được những cái gì mà ông ước nguyện. Thì theo như lời Phật dạy thì con nghĩ đó là cảm nhận của con. Con hy vọng là cảm nhận của con cũng có một cái gì đó để xin trình với sư phụ, quý sư và tất cả các quý đạo hữu ngày hôm nay, đó là nhân và quả. Thì con cũng muốn xin chư Phật mười phương, chư Bồ Tát gia hộ cho ông được siêu sinh tịnh độ về nơi duyên nghiệp lành. Và nhân ngày hôm nay thì con cũng không có xin được nói nhiều, nhưng con có một chút xíu cảm nghĩ để trình bày. Là khi con còn nhỏ, con đã học lớp 3. Thời đó con học lớp 3 nhưng mà con nhớ cái bài thơ rất là ngắn, một đoạn thơ rất là ngắn, nhưng mà trong cái đoạn thơ đó đã nói lên cái cuộc sống của cái thế gian này. Và ngày hôm nay, trong vài năm trước đây thì con đã có duyên được biết đến Phật Pháp, và con xin chia sẻ. Thì mấy câu thơ có như sau. Mấy câu thơ này được nhân cách hóa qua những trái sung. Con xin được trình bày. Sung chín sung xanh, trái sung chín đỏ, sắp sửa lìa cành, liền gọi trái xanh buồn bã, nhìn cảnh chia ly, đau lòng khôn xiết, kẻ ở người đi. Mặc dù Phật dạy đó là vô thường, nhưng dẫu biết vô thường, sao lòng vẫn đau. Thì hôm nay con xin được chia sẻ và cúng dường đến hương linh của ông Nhuận Hộ Pháp qua bài Cát Bụi Cuộc Đời. Này bạn thân ơi, số kiếp nhân sinh chỉ là cõi tạm trần gian. Dù anh và tôi ai sang giàu ai gian khó, mai xa kiếp con người về với cát bụi mờ thì cũng đều đôi tay trắng. Đời là phù du, ta sống hôm nay đâu biết về ngày mai sau. Hãy dành cho nhau bao nhiêu niềm vui đáng có, không ganh ghét hận thù, chẳng gian dối lọc lừa, vì kiếp người sẽ vội qua. Người ơi hãy nhớ ta là cát bụi, sẽ về cát bụi thì xin đừng toan tính thiệt hơn. Đời như thoáng mơ được mất ta đâu ngờ, hỏi ai có bao giờ không trở về cát bụi đâu. Cuộc đời là bao, hãy mến thương nhau với bằng tất cả con tim, để rồi một mai khi ta lìa xa nhân thế, không lo lắng u buồn, chẳng nuối tiếc muộn phiền, chuyện thế sự nơi chân ai.
Này bạn thân ơi, số kiếp nhân sinh chỉ là cõi tạm trần gian. Dù anh và tôi ai sang giàu ai gian khó, mai xa kiếp con người về với cát bụi mờ thì cũng đều đôi tay trắng. Đời là phù du, ta sống hôm nay đâu biết về ngày mai sau. Hãy dành cho nhau bao nhiêu niềm vui đáng có, không ganh ghét hận thù, chẳng gian dối lọc lừa, vì kiếp người sẽ vội qua. Người ơi hãy nhớ ta là cát bụi, sẽ về cát bụi thì xin đừng toan tính thiệt hơn. Đời như thoáng mơ, được mất ta đâu ngờ, hỏi ai có bao giờ không trở về cát bụi đâu. Cuộc đời là bao, hãy mến thương nhau với bằng tất cả con tim, để rồi một mai khi ta lìa xa nhân thế, không lo lắng u buồn, chẳng nuối tiếc muộn phiền chuyện thế sự nơi chân ai. Để rồi một mai khi ta lìa xa nhân thế, không lo lắng u buồn, chẳng nuối tiếc muộn phiền chuyện thế sự nơi chân ai. Nam mô A Di Đà Phật. Vì nó quay phim với người này nói, mình quay phim người đó. Chị một tí này quay được, tí này là chị quay được, chị không cần phải quay. Chơi ngoài đường nha. Lên là chị quay cái này nó tối, không phải lùn nó đây, cái này nó bị ánh sáng nó hơi tối. Kính thưa sư phụ, đi cô, buổi Phật tử, con cũng không có biết gì hơn, chia sẻ sư phụ cũng biết, chứ con chỉ cầu nguyện cho ông mau siêu thoát, mau về cõi Phật. Nam mô A Di Đà Phật. I have met Jack only 2 times when I first came, and I had met him 25 to 30 years ago, but he never remembered. He could not remember when I met him and the condition. I think he was teaching, or he had in his home a group of persons at the time trying to study a search for God. And I went there a few times, and he was mostly talking in those days about the ego, how to control your ego. That was a big thing with him. And I could
I did not continue going because my husband was getting sick and died. And we went in different ways. Then I came here the first time and I recognized him even after so many years because his smile was always the same. And the things that I remembered about him was always controlling your ego and being selfless. So this is how I remember him. And for me, it did not pass away. It just transitioned to the other shore. And he's still there. Nam mô A Di Đà Phật. Kính thưa sư phụ, kính thưa quý đại chúng, thì con cũng có rất nhiều kỷ niệm với ông Chát, nhưng mà con nhớ nhất là mấy ngày lễ ông sốt sáng, ông lo treo cờ trang trí. Ngày thứ bảy, ngày chủ nhật thì sắp xếp cho Phật tử tới đậu xi để làm chung chấp thác với ông Chát. Thì con nhớ thường ổng mấy cái nặng là ổng ép con bưng hết á. Dạ thưa sư phụ, thì con cũng không biết gì hơn, con cũng xin cầu nguyện cho ông Chát siêu sanh về nơi tịnh độ. Dạ Nam mô A Di Đà Phật. Uncle Jack, may the sun shine down upon you, may all love surround you, and may the bright light within you guide your way on. Jack had a very quiet, unpresupposing presence, and I just remember him sitting in this room behind me on his little wooden kneeling bench that he had, and just radiated who he was. And I think he was rare, and we do need to remember that we carry what we learned, and his presence will be here. Namo Amida Buddha. When I first met Mr. Jack, that was the first time I came to the monastery. So after I talked to Master Tran, it was a weekday, and so Mr. Jack was the only one working here. He was shoveling some stones in front of the Buddha statue, and so we had a long talk. I can't believe, like, the very first time I met him, we had like over an hour talk, and I really enjoyed it because I wasn't a Buddhist yet at the time, and I was interested in the religion, and it was encouraging to me. So it made me like have more faith on this religion, and he was always like trying to help the new people, guide them where to go, and I know he's handy, but beside that, and his personality was really nice. And well, after he was sick, I was trying to see him. So right after he's sick, I went to the hospital, and I bought flowers and soup for him. And he was there by himself, and he was like appreciated. And I couldn't believe he even sent me thank you card while he was so sick, and he sent to the wrong address, but I got it. Mr. Jack, I truly hope you reborn in the Pure Land, and I will see you. I'll see you in the Pure Land. Namo Amida Buddha.
think in 2012, we came out to the monastery, and I met him through working meditation. And being African American Buddhist in Bay County, not speaking any Vietnamese, he became my translator. I'm not sure if he spoke Vietnamese, but if I needed anything, Jack was who I went to. And the thing I'll take with me is he reminded me to be one with the earth, to be outside, to feel what it feels like to be outside. And I can still feel Jack he always did this to me, just a gentle touch. So for that I say, Jack, I'm thankful. Thank you, Father. Can we pass to Mr. Booth? When Master Tran said that we were going to each express something about Jack, I thought to myself, I'm so shy about speaking in front of a crowd, but I know that Jack would have said something about me if it had been me in his place. When I first started coming, he was so welcoming and was always glad to see me in the morning when I would come, and he would greet me. And this was his spot here where Riley sits. Like the gentleman said earlier, you can look all around the monastery and see Jack. I remember one time on Sunday, I asked him, "Why don't you stay and have lunch with us today?" And he told me, and while he was laughing, he said, I eat here 5 times a week. I go home and eat with my wife today. I know we're not supposed to feel attachment, but sometimes it's difficult. Sometimes I say, this is very difficult not to have that attachment. But I know from watching how hard he toiled here every day, earning that good karma, I feel sure in my heart that he will go to the Pure Land. And while we will miss his presence here in this space, we still know that he is here. Uncle Jack, I will miss you. But coming here will bring you back to me. You would have to make me cry just before it's my turn. Riley, my grandson, and I sat on my bed last night and I had to tell him that his Uncle Jack had passed away. And so we had a little talk about what he thought death really was. At his young age, he's not afraid of death. He understands it's a transition. And so I thought I was going to have to comfort him, but he was comforting me. But he's shy. But we talked about the many times that he helped Jack out here. How we got to ride on the bulldozer or whatever it is with Uncle Jack several times, doing merit work here, and how much Uncle Jack meant to him. And that he was indeed going to miss Uncle Jack.
one of the things that struck me the most about Uncle Jack was his humility. He was humble. And as everybody said, he was always smiling. And we could be talking about things that he was upset about or worried about, but he would always end our conversation with a smile. And he was positive about everything. There's part of me that thinks that Uncle Jack might want to come back so he can do some more work here, because he was kind of a representative for the American Buddhist here. I remember when I first came in, and Master Tu was here, and you were working with Tan, and so I sat and I talked with Grandmaster Tu, and we just talked a little bit about, you know, life here and what it was like to be a Buddhist. And he gave me one of his, what do you call these, malas? Is that what they're called? But it was one that personally belonged to him. And just that talk with Master Tu made me want to come back. And then I met Uncle Jack. And I didn't feel like I was out of place anymore. It was very welcoming. And you know, as the young lady said, he was kind of my interpreter too. Jack's, I think, will be remembered for so many things because he gave so much of himself to everyone. And I'm grateful to know that we will be able to spread his ashes here because he belongs here with us. And those of us that come and walk the pathway will be able to see the work that he's done and hopefully feel his presence. The other day when you were speaking and you apologized for being so emotional, I was sitting back here trying not to bawl my eyes out, but I felt pain for you because I know how much you loved Uncle Jack. But I also know how much he loves you and the monastics and all of us here. So I'm not much of a public speaker, but in honor of Jack, I felt like I needed to say something. That I loved Uncle Jack, and I know he loved me. And every time I come here, I'll know that he helped make this place what it is to be. He helped the American Buddhist feel welcome. And I'm going to miss him so much. I'm going to miss the hope that he gave to people, especially myself. And I feel so bad for Pat. Yeah, but I understand that people here are going to help take care of her and keep an eye on her, so that makes me feel good too. I'm so grateful for my Sangha and the opportunity to have gotten to know such a wonderful spirit as John W. Hutchinson, aka Uncle Jack. Nam mô A Di Đà Phật. Sư cô và đấy, Phật tử. Con có mấy lời nói dụ Uncle Jack. Uncle Jack là một người thật là tốt
tấm lòng từ bi. Ông chuyên môn là ở đây của mình. Nhớ ông là mỗi lần gọi tiền, ông ta là một người đứng ở ngoài sân để cho xe cậu có thông thả đi vô đi ra. Cho nên mỗi lần gặp ổng là ổng vui cười. Thật là cảm ơn ổng. I want to say thank you to Uncle Jack. He's a very beautiful person. Every time I saw him, he always had a smile on his face. Every time we have a celebration here at the temple, he's always a very organized person for the parking space, for the car can in and out very easily. I'm going to miss him very much. Uncle Jack, thank you very much for everything you have done for this temple. And we're going to miss you very much. Thank you, Uncle Jack. I'd like to thank Master Tron for posting the beautiful memorials towards Uncle Jack on our Facebook. The first one was very beautiful, and the second one was really nice as well. And Thursday, it really inspired me to sit at my altar in my room and like dedicate those energies and that session towards Uncle Jack. So I lit my candles and I rang the bell and I lit incense and I did a short 10-minute meditation for him, sending my energies out, and it was very good. And you know, even though I was tired, I did it anyway. You know, and then you know, I opened my window to let the incense out because you know, let it spread into the cosmos. And I went to bed, and I remember this dream, and he was in my dream with me, and we were traveling. I was driving, and he was like right next to me in the front seat, and we were traveling like to a northern state in the United States, and I remember I kept making the wrong turns. Like I would miss my exit, or I would take a wrong exit, and I would get really upset or emotional, and you know, it was like almost turning into a nightmare or like a bad dream. But I felt Uncle Jack's comfort in that dream, and you know, when I came here, like it was very inspiring and very great how he could just touch you on the shoulder, make you feel so warm inside and happy. And I'm so happy that in that dream that I was able to feel that presence and be comforted by it, but so that I would wake up with a smile rather than waking up in the middle of the night from a bad dream. So he practiced something that was called healing hands a lot, and you know, that's inspired me. And thank you, Uncle Jack, and thank you for being in my dream. I don't know if we ever made it to our destination, but like no matter how many wrong turns I took, you know, he never got upset, never got frustrated. He was always smiling and happy and comforting me, even though during those time where I would usually get emotional. Namo Phap. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Bạch sư phụ, quý cô, quý Phật tử đây. Hôm nay là ngày cúng tuần của chú Giác Phap
trên dẫn hộ pháp. Con nguyện cầu cho hương linh của chú giác phát danh dẫn hộ pháp được vãng sanh theo phương cực lạc. Và con xin chia sẻ sư phụ với cô với Phật tử đây một câu thơ: nguyện cầu thế giới đồng tu đạo lành tỏa sáng chân tu giữa trời. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Kính thưa sư phụ, kính thưa quý sư với kính thưa đại chúng. Thứ nhất thì con xin lỗi là có thể tiếng Việt của con không có đủ chuẩn để nói chia sẻ. Nhưng mà con thì không có thường xuyên đi tới chùa ở đây ở Quan Âm Nam Hải, thì con không có nhiều kỷ niệm với ông Jack. Mà con cái tuần trước đây thì con ở đây ở chùa với con tu tập, với con tập tác. Thì bên trong cái tuần này là con cũng ngủ dậy 4 rưỡi giờ sáng, xong rồi đọc kinh, xong rồi tập khí công với tập tác. Thì bên trong cái gì mà hết mấy cái ngày mà trôi qua thì con học được rất nhiều về Phật pháp. Với một bên trong mấy cái thứ mà con thấy là, nếu nói về ông Jack là mà cái gì mà con học tại vì con học là bên trong cái cuốn sách của Thượng tọa Hòa thượng Thích Nhất Hạnh từ Đường Xưa Mây Trắng, cuốn sách đó. Bên trong cái cuốn sách đó là dạy là không có gì, nếu một người mà mất không có, cái người đó không có phải là đến thì mất, cái người đó vẫn còn ở đây. Mà bên trong tâm của mình, bên trong cái hết mấy cái điều mình làm bây giờ ông Jack cũng vẫn ở đây. Thì lúc con chốc cháp là con cắt cỏ bên cái chùa, thì con thấy là cái tu tập của mình không có chỉ là mình đi vào chùa mình đọc kinh, cái đó là chỉ cái đó là tu tập. Rồi mình chắp cháp cái đó cũng là tu tập, cái đó cũng là cái dạy bảo của Đức Phật. Tại sao là như vậy? Lúc mà mình cắt cỏ thì nó giống như là mình cắt đi mấy cái gì mà là mấy cái điều mà xấu, mấy cái gì mà suy nghĩ mà lo lắng, cái sợ hãi, mấy cái gì mà làm cho chặn đi cái đường tu của mình. Thì cái đó là tại sao là con thấy là bên trong cái thiền á, mình phải tu, mình phải tập. Bên trong mình phải có cái tập, tại vì nếu mình tu là cũng không đủ, mình phải tập, mình phải tập gì mà Đức Phật dạy mình. Thì cái đó là cái cách mà con chia sẻ với ông Jack. Bởi vì con biết là ông Jack là bỏ rất nhiều thời gian với công sức để giúp chùa Quan Âm Nam Hải. Thì nếu con cắt cỏ con cũng hồi hướng cho ông Jack. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Unfortunately, I don't have many memories with Uncle Jack because I'm not a frequent visitor to the temple. However, this past week, I have spent my entirety monastic life here at the temple. I woke up at 4:30 in the morning to meditate, and to after that practice qigong, and then after that to do garden work here in the temple from in the morning and the afternoon. And the things I learned here in the temple
I learned many things about Buddhism, and I learned that all the things that you do, you don't have to just be here in the temple and just sit and then chant the mantras, and that's it. That's not all of what the Dharma teaching is about. Dharma is everything that you do and you put your mindfulness into. So, for example, I cut the grass. I cut most of the grass here in the temple this week, and then I thought to myself that I know that Uncle Jack, he did a lot of things for the temple. He did a lot of work, and a lot of his sweat and effort was put into the temple. So I thought to myself that when I cut the grass, yeah, you can think of it as volunteer work, but on the other hand, you can think of it as part of the Dharma. Is that when you're cutting the grass, it's like you're cutting away like the negative feelings, negative emotions, anything that distracts you from the teachings of the Buddha. So for me, I read this book that Master Tran gave to me to borrow. It's called Old Path, White Clouds, from Venerable Master Thich Nhat Hanh. And that book, it's a biography of the Buddha, but at the same time it also teaches all of the Dharma. And from what I learned from the book is that even though Uncle Jack passed away, it doesn't mean that he's truly gone. He lives in our thoughts and the things that we do here in the monastery. If you want to honor his memory, then you continue to do good things. Not just here, but everywhere you go. That's how you spread the Dharma, and that's how you keep his memory alive. Thank you. To conclude today's activity, first I'd like to thank everyone that joined with me to share a wonderful memory of Upasaka, Jack Hutchins, and Phap. And I'd like to use this time, this moment, to read a wonderful verse that written by great Zen master Thich Nhat Hanh, contemplation on no coming and no going. Xin cảm ơn quý vị chúng đã chia sẻ, và trước khi kết thúc xin chia sẻ với đại chúng một bài thơ của đại lão thiền sư Sư Thich Nhat Hanh, tức là không đến không đi. Đây là bằng tiếng Anh, và sau đó xin chia sẻ với đại chúng một ca khúc. Contemplation on no coming and no going. My great Zen master Thich Nhat Hanh. This body is not me. I'm not limited by this body. I'm alive without boundaries. I've never been born and I've never died. Look at the ocean and the sky filled with stars, manifestation from my wondrous true mind. Since before time, I have been free. Birth and death are only doors through which we pass. Sacred thresholds on our journey. Birth and death are a game of hide and seek. So laugh with me, hold my hand, let us say goodbye to meet again soon. We meet today, we will meet again tomorrow. We will meet at the source every moment. We meet each other in all forms of life. We all meet Uncle Jack in all forms of life. Thank you. If you allow me, I'd like to read and bring these in a chanting verse. Thân này không phải là tôi không kèm vào nơi
sự sống thiên thang chưa bao giờ từng xuyên, cũng chưa hề từng riêng. Này kia biển rộng trời cao, muôn vàng tinh tú lao sao, tất cả đều biểu hiện tôi từ nguồn linh tâm thức, từ muôn đời tôi vẫn tự do. Từ xuyên là cửa ngõ ra vào, từ xuyên là trò chơi cúng bắn. Hãy cười cùng tôi, hãy nắm tay tôi, hãy vẫy tay chào, để rồi thức thì gặp lại. Gặp lại hôm nay, gặp lại ngày mai, chúng ta đang gặp nhau nơi suối nguồn. Chúng ta sẽ gặp nhau từng phút giây trên muôn ngàn nẻo sóng, từng phút giây trên muôn ngàn nẻo sóng. Gặp lại hôm nay, gặp lại ngày mai, chúng ta đang gặp nhau nơi suối nguồn. Chúng ta sẽ gặp nhau từng phút giây trên muôn ngàn nẻo trống, từng phút giây trên muôn ngàn nẻo sóng, từng phút giây trên muôn ngàn nẻo sóng. Nguyện đem công đức này hướng về khắp tất cả đệ tử và chúng sanh đều trọn thành Phật đạo. May we dedicate this merit to Upasaka Jack Hutchins, dominant Nhuan whole Phap. May you be guided by the Buddha in 10 directions to Pure Land. We will meet again soon. Thank you. So please stay for lunch.